kill. Triple kill. Tưởng tin bắn hết rồi, to à? Căng thẳng đấy, một điều căng thẳng đấy. Let's go. Địch ở gần. First blood. Hay đấy không ạ? Nhảy xuống đầu tiên mà đi xuống nhé. Double kill. Đang làm gì đây? Có cái những tập team không mà đừng biết thật đấy. Cái phải làm vào này cho nó lên 3-1 khó chơi. Địch ở gần. First blood. Double kill. Tìm chết sớm quá. Quá đỡ thật. Ông bắn thế chết tôi. Thế chết tôi. Học mình luôn. Quá này dùng là vũ khí hạng nặng. Vũ khí hạng nặng đấy. Địch ở gần. Có địch. Có địch.
First blood. Nó biết mình ở ngoài mẹ cay thế nhở?